đã hết. Nào có bạn nào xung phong nói về sở thích của mình trước không? Được, có bạn nào xung phong không nào? Hay là để chị random phát đầu đây? Ờm, Khánh Huyền nói được không nhỉ? Chắc là được ạ. Ừ, ok. Nhưng mà bạn chọn ba cái lý do. Đợi một chút xíu nhé, có bạn người anh đang hỏi câu hỏi. Tại em thấy miêu tả sở thích nhưng mà mấy cái đó miêu tả sở thích của em và thêm vào đấy ví dụ như là I think hobbies are very important to our life because bla bla bla. Đấy, sau khi mà các bạn miêu tả sở thích xong và kiểu đoán xong như vậy, cái này thực ra ấy là để luyện tập cho phần khi mà các bạn nói trong cái phần luyện tập part 1 và part 2 thôi, coi như là luyện tập thêm, chứ còn cái phần quan trọng vẫn sẽ là kiểu miêu tả và đoán sở thích nhé. Rồi thì quay, ok, nào Khánh Huyền trước nào, thử miêu tả sở thích của mình trước. Ủa, Khánh Huyền đâu rồi? Em đây ạ. Rồi, bắt đầu đi Khánh Huyền nào, bạn 1 phút nha. Miêu tả sở thích và không phải để cho người khác đoán nha, đừng nói tên ra. Bắt đầu. Okay, so my hobbies involve the use of pencils and pens. I like to look around my surroundings, finding for inspiration, and have a good color perception. My hobby allows me to take my mind off the demand of my daily life or my negative emotions. And it also helps me to think creatively. I'm not a um, I'm not very good at academic subjects, so um, I hope you guys can guess my hobby. Alright, very good. I can guess it, but I'm not sure about it. Thế thì có bạn nào đoán thử xem hobbies của bạn này là gì không? Có thể viết ra hoặc giơ tay nhá. Có bạn nào đoán được không nào? Sao không bạn nào nhắn nhỉ? Ừ. Hoàng Anh nào, Hoàng Anh đoán được không? Ơi, chứ là loa của Hoàng Anh hình như hôm nay hơi, mic nghe hơi bé bé, chị không nghe rõ. Alo chị nghe chưa? Rồi, bây giờ nghe thấy rồi nào. Em đoán là gì? À, xem phim nha. Phim hả? Rồi bạn ấy guess là xem phim. Bạn nào Khánh Huyền có nói rằng là have a color section, have a color section or have color palette section or something. Các bạn nào đoán được thêm không nào? Khánh Huyền viết ra cho các bạn ấy mấy cái clue ở trong phần chat nhé. Ừ. Bạn Tùng thì sao? Liệu có đoán được sở thích của bạn ấy là gì không? Painting. Painting, ok, very good. Có phải liệu sở thích của Khánh Huyền có phải vậy không? Đúng rồi ạ. Ok, very good rồi. Thế là bạn Tùng đoán được rồi đúng không? Nào Tùng là người tiếp theo nói có được không? Ok. Nào. Em xin sau rồi chị, tại em vào em chưa có nghĩ ra Được được. rồi, em lốt sau nhé. Ok. Thế thì bạn nào tiếp theo nào? À, Hoàng Anh thì sao? À, được. Ok, let's talk about your hobby. Để xem bạn nào đoán được nhé. So first of all, my hobbies include a lot of brainy activities such as you have to write your brain to think about the ideas and you have to gain information in what you see so that you can broaden your horizon such as you have a lot of information like that. So another activity you have to do when you take this hobby is that you have to focus. I mean, you have to join it on the papers and the sheets. I mean, the you have to flip the paper like that. And some reason that's why I consider this the hobby help us become more patient and it allowed you to take your mind off the negative thoughts.
Okay. I don't know if I can get this right. Có bạn nào muốn đoán thử không? Nhật Anh lắc đầu. Người Anh thì sao? Người Anh cũng lắc đầu á. Khánh Huyền. Em không biết cái này có liên quan đến game không ạ? Tại vì Ok, bạn ấy đoán là gì đó liên quan đến game. Chị nhớ có phải Hoàng Anh dùng từ là you have to jot down some notes on the paper đúng không? Kiểu cái gì đấy phải viết ra đúng không Hoàng Anh? Zoning on, like cái vùng zoning on, like focused on. For zone in. Chị nghe Yeah. zone. Rồi ok, zone in. Ok, focus. Bạn Khánh Huyền đoán đúng không? Liên quan đến game. No, it's just related to the words. A lot of words on the paper, like that. A lot of words on the paper. Rồi bạn Thùy Dương thì sao? Liệu đoán được không? Viết kiểu viết sách à? Writing, is it writing? Hoàng Anh gật đầu đúng không? Rồi ok, thế là theo như bạn ấy nói là writing. Rồi, tốt. Nào, thế thì vì Thùy Dương đoán được rồi, Thùy Dương tiếp theo nào. My hobby related to the summer activities, but actually I do it for the whole year. This hobby helps you to prevent drowning, and Morning. whenever I do this, I can immerse myself in the water and take my mind off the demands of my daily life or negative emotions. Yeah. Okay. Yeah, I can guess basically on their term you said that most people do it in summer, I guess. Có bạn nào đoán được cái này không nhỉ? Có vẻ hơi chung chung một tí nhưng mà thực ra là cũng chắc là vẫn đoán được đấy. Nguyệt Anh sao? swimming ạ. Swimming? Is that swimming? Yeah, it's swimming. Okay, very good rồi. Thế là Nguyệt Anh được destined to be the next person. Nào, Nguyệt Anh nói về sở thích của mình nào. I could say that my hobby is related to art. Oh, sorry Hoàng, Nguyệt Anh có thể lại gần mic được một tí không? Chị không nghe thấy em nói, tức là nó bị về nha. Nó hơi bị kiểu ngắt tiếng ấy, để cô ngắt. Thế em tạm tất cả vẫn thỏa mãn yếu. Ok, thế trong lúc chờ Nguyệt Anh thì khác. Nghe tốt hơn rồi đấy, Nguyệt Anh cứ thử nói đi. I could say that my hobby is related to art, especially people. My hobby, famous people play a role or a character uh, to make it for me. And my hobby allow me to take my mind off the demands of my daily life and negative emotions. And it also helps my social life and create a bond with others who have the same interest with me. Có nghe thấy gì không ạ? Nghe được cũng được cũng được khá. Ok, chị đoán được là kiểu cũng đoán được một chút xíu. Rồi các bạn khác thử đoán thử xem liệu Nguyệt Anh sở thích là gì nào. So, bạn Tùng. Là em xin lỗi, em chưa đoán được. Ok, bạn Nhật Anh thì sao? Ủa, có bạn nào đoán được không, có thể giơ tay không? Thì nhanh nào. Chị đoán là listening to music hoặc là watching movies. Không biết cái nào đúng nhưng mà chị thiên về listening to music hơn. Có phải không ở Nguyệt Anh? Watch movie ạ, để nói là lâu có character. Đoạn đấy chắc là cái đoạn chị không nghe được. Chị nghe cái gì đấy liên quan đến art and a lot of people will do it kiểu như thế.
Yeah, thôi được rồi, cũng được một nửa được không Việt Anh? Rồi, cảm ơn Việt Anh nhé. Đến bạn Nhật Anh nào. So what about your hobby? Mm. Right. Các bạn nào đoán được không nhỉ? Tùng đoán được không? Playing games. Is that playing game? Okay. I guess, is it coding? No, no. Okay. So, được rồi, thì Nhật Anh có thể nói đến listening to music. Because bởi vì Nhật Anh nói về devices nhưng mà mọi người sẽ nghĩ rằng là chắc là liên quan đến máy tính thì sẽ là kiểu game or coding kiểu vậy. Thế rồi, cảm ơn Nhật Anh nhé. Rồi, có bạn nào chưa được nói về sở thích của mình không nhỉ? Hình như là còn Tùng. Rồi, ok, đến Tùng nào. Let's talk about your hobby. So it's a indoor activity. Activity. It's require you to water something every day, and then you need to really like care about the thing that you do, and then you will need a lot of tools to do this. Not a tool to do things. In that, các bạn nào muốn guess thử không? A lot of tools to do it. Thì Dương nào? I'm not really sure, but is that doing gym? Makes sense. Is that doing Uh, gym? no, it's it's gardening. Doing gardening. Gardening. Yeah. Oh, Wow. It's really. Because I say we need to water something every day. Water something every day. Oh wow, that is the literal meaning. Okay. Yeah, now I see. Yeah. Interesting. Okay. Rồi đó, mọi người đã nói về sở thích của mình. Thì đấy, các bạn có thể nói về sở thích của các bạn như vậy ở trong bài thi nhé. Khi mà đến cái phần mà được hỏi là so what is your hobby and why would you have it chẳng hạn. Thế thì các bạn có thể nói rằng là so my hobby is ABCDZ and it's related to cái gì đó. And while it helps me to some extent chẳng hạn vậy. Rồi, thế thì bây giờ đấy là một hướng. Thế thì thông thường người ta có thể triển khai cái câu trả lời như thế nào? Thì thực ra cái vấn đề của IELTS ở trong cái part 1 đấy là các bạn có thể triển khai câu trả lời một cách tự nhiên và kiểu giống như các bạn đang nói chuyện với bạn bè bình thường thôi. Thế thì các bạn sẽ có những cái phương pháp để triển khai câu trả lời như sau. Thứ nhất là có thể đưa ra ví dụ. Ví dụ ở đây thì người ta nói rằng là cái phần này để tí nữa các bạn làm. Thứ hai là stating opposite ideas from others, đưa ra ý kiến trái chiều. Cái này chị sẽ nói ở ngoài ví dụ xem nào. Một số người sẽ cho rằng cái sở thích của tôi là rất là nhàm chán hoặc là kiểu tốn thời gian, nhưng mà tôi cho rằng không phải, ví dụ như thế. Tiếp theo các bạn có thể listing the benefits, liệt kê những lợi ích, ví dụ như là làm vườn thì đưa lại lợi ích gì, nghe nhạc thì đưa lại lợi ích gì, giống như là một số những cái lý do ở đây. Ngoài ra là describing their practicing process, giống như là việc các bạn đang miêu tả nhưng mà là involve một cái gì đó. Rồi, thế thì bây giờ các bạn thử xem là trong những cái cách ở dưới đây họ sử dụng những cách nào và đưa ví dụ hay là stating an opposite idea from others or listing the benefit để các bạn gắn vào thử xem nhé.
Ngoài ra thì các bạn cũng sẽ thấy rằng có một số những cái từ vựng khá là hay ho các bạn có thể sử dụng. It taught me so much about the patient and focus. Rồi, chắc là đọc xong rồi đúng không? Nào, câu số 1 theo các bạn thì sẽ là người ta sử dụng cách nào? What about the the first part? Cái cách người ta sử dụng là gì nhỉ? Các bạn có thể nhắn nhanh cho chị nhé. Đây là một trong những lúc chị rất là ghét online bởi vì sẽ không có bạn nào bật mic lên tự động nói. Các bạn có thể nhắn trong phần chat box cho chị nha. Cái cách người ta sử dụng là gì nhỉ? Ok, ví dụ đưa ra ví dụ rất là nhanh. Người ta đưa ra một loạt các cái ví dụ như các kênh truyền hình và một số những bộ phim họ xem. Cả cái này plainly là đưa ra ví dụ rất là đơn giản. Tiếp theo cái B thì sao? One of my favorite hobbies is cooking. On average, I cook about 5 days per month, 5 days per week. Có thể là gì? Alright, để cho nhanh thì chị gọi luôn nhá. Nào, Nguyệt Anh thấy rằng là part B này nó sẽ là nói về những cái gì? Sử dụng những cái phương pháp nào? Benefit. Đưa ra những cái benefits. Ok, good. Thì còn cái cuối cùng nào, see. Quite a few years ago, I decided to exercise regularly. Cái này thì là gì? Có bạn nào bật mic lên nói luôn không? Nhật Anh thấy rằng đây là phương pháp gì? Mô tả quá trình, còn gì nữa không? Đưa ra ví dụ. Đó, các bạn có thể nhanh chóng là đúng hơn một cách để có thể kết hợp lại, các bạn có thể đưa ra quá trình, đưa ra ví dụ. Đó, thế thì trong cái lúc mà bình thường các bạn cũng vậy thôi. Cái lý do khi mà các bạn cần triển khai một cái câu này nó dài lên, thực ra nhá, với một câu hỏi các bạn không nhất thiết là phải nói nhiều bằng như thế này đâu. Các bạn chỉ cần khoảng tầm 2 đến 3 câu, 3-4 câu là ổn rồi. Nói nhiều hơn sẽ cảm thấy như là kiểu nó bị dài quá, cô nói nên ngắn gọn xúc tích một chút. Thế thì ở đó chúng ta đã có một vài những cái cách triển khai rồi. Khi mà các bạn được hỏi bất cứ một từ để hỏi nào, thì các bạn cũng sẽ có thể nhanh chóng nghĩ tới bằng việc là đưa ra ví dụ hoặc là liệt kê những lợi ích và mô tả quá trình luyện tập chẳng hạn. Còn cái việc đưa ra ý kiến trái chiều, nếu như mà ngay lập tức lúc đấy các bạn nghĩ ra được, nó cũng là một cách triển khai khá là hay. Thế thì bây giờ với cái phần luyện tập này, chúng ta sẽ có những cái chủ đề thường hay gặp như sau. Thứ nhất là weekends picnic. Ok, và weekends picnic, và phía trên hình như là liên quan đến cooking. Đây là những cái sở thích mà chúng ta có thể bàn luận tới. Thế thì bây giờ các bạn sẽ nhìn nhanh cho chị nhé, trong về những cái câu hỏi này trong vòng 2 đến 3 phút. Sau đấy thì chị sẽ gọi một bạn và chị sẽ chọn một chủ đề bất kỳ trong 3 cái này. Thì thực ra cái level của các bạn cũng khá là cao nên là chắc chị nghĩ là cứ chọn câu hỏi thoải mái. Rồi 2 đến 3 phút bắt đầu nha. Note down ra một số thứ các bạn có thể nói đối với một chủ đề nhất định. Ví dụ như weekend thì các bạn có thể nói về cái gì, sở thích chung như thế nào. Picnic thì câu hỏi về picnic và cooking, câu hỏi sẽ specific hơn. Single page.
Alright. Rồi, bắt đầu thử luôn nhé. Nào có bạn nào xung phong được hỏi trước không? Trong quá trình này chị cũng sẽ nhắc nhở với các bạn luôn là các bạn có vấn đề gì hay là có cái phần nào cần điều chỉnh. Các bạn đã xung phong không? Xem nào. Ờ, Thùy Dương được không nhỉ? Yes. Ok, em bắt đầu trước nhé. Alright, let's go. I'm going to ask you some questions about the picnic topic. So did you go on a picnic when you were a child? Yeah, definitely. My parents usually take me and my sister and my siblings to go to the park or go to the suburb to do a to having a picnic in the weekend. All right. So how often do you go on a picnic now? Actually, not frequently as in the past, but I think that it usually happens in the summer when I have free times because I'm starting high school, so um, the my spare time is doesn't have much, so I usually like go on the summer, maybe 3 months per 3 months for a picnic. Yeah. Okay. Well, so where do you go on a picnic? Um, I usually go to the public park or um, the the city in the suburb of Hanoi called Eco Park because it has the large space, the open space with a lot of trees and park for everyone to go for a cycle or having a picnic or playing a kite, something like that, or walking our pet. Um, I really like to go to that places because um, the air is really clean and the atmosphere is nice. Okay. All right. Very good. Wow. Rồi, thì về phần câu picnic này, note down một số thứ cho chị cần để ý một chút. Thứ nhất là well, có một cái câu là my spare time doesn't have much, doesn't really make sense, right? Sẽ là I don't really have a lot of spare time, đúng không? Okay. 3 months per cái câu trả lời cho cái việc là you pick me bao nhiêu. So we should say that about once every 3 months, right? Yeah. Okay, go for a cycle. Go for a cycle. Go cycling. Cycling. So go cycling đúng không? Và một số chỗ liên quan đến that, this cộng với lại cả số ít nhiều các thứ, để ý thêm một vài những cái đấy nữa nhá. Thực ra thì mới bắt đầu như thế này là rất là tốt rồi. Cứ từ từ chúng ta sẽ điều chỉnh một số những cái word choice và dùng từ. Lúc nói bắt đầu cứ hơi panic lên đúng không? Ok, good. Rồi các bạn có thể xem trước cho chị các cái phần ở phía dưới nhé, bởi vì học đông như thế này chị không thể kiểm soát được nhiều ấy. Lần tới chị sẽ bắt đầu cho các bạn chia thành nhóm và các bạn nói chuyện với nhau nữa. Ok, tiếp theo nào. Đồng chí nào tiếp theo đây? Hoàng Anh nhá. Bắt đầu với Hoàng Anh nào. So I'm going to ask you about weekends. So what do you usually do on weekends? Well, actually, I do so little thing on weekends. I just like a coach potato on my weekend. Because every my weekend I have to go to the extra class. So beside this time, I just relax my mind, to alleviate my stress after a lot of busy hours studying. So I think weekends of me is like a normal thing. Okay, slow down a little bit. So would you say weekends are important to us?
Yes, I would say that weekends are really crucial to us, especially for the people who are really busy in the whole week. So they just have the weekends to relax and have the spare time to, like uh, go to the family. Yeah, just To go visit their their families. family. Yeah. Yeah. So do you often go to the cinema on weekends? Well, actually, I just go to the cinema with my friend when I have the free time. Especially when I have the special occasion like the festival or something special to me like my birthday. Just that because I don't like to watch movie because I just like to spend my time at home and reading books or writing my ideas in the note jotting my idea down in the notebook like that. Okay, okay, very good. Well, rồi Hoàng Anh này, Hoàng Anh nói chậm lại thôi. Hoàng Anh nói nhanh Yeah. là sẽ bị nhú lưỡi đó. Hoàng Anh nói rất là tốt, ngữ pháp rất là chắc. Nên là cứ nói chậm thôi. Um, nói chậm mà tròn chữ ra một chút xíu, đặc biệt là ở những cái cluster words, tức là những cái từ mà kiểu nhiều âm tiết thì mình nói chậm lại một chút cho nó nghe nó tỉ mẩn nhá. Well, còn gì nữa nhỉ? When I have special occasions, when there are special occasions thì hợp lý hơn. Đây là lỗi vạch lá tìm sâu thôi, cũng không có gì nhiều. Còn lại tốt. Ok, Hoàng Anh xem cho chị phần dưới nha. Bạn tiếp theo nào, bạn có xung phong không? Nào Tùng nha. Okay, let's talk about cooking. Do you like cooking? I would say no because for me cooking is just such a waste of time. However, I still need to cook because it's a vital part of my because you see I am living alone, so if I do not cook then I will just have to eat out, and if I do so it means that it will cost me a lot of money, so I just have no choice but to cook. Okay, okay. Well, would you say that you are a good cook? Would you say that Well, you are a despite good the fact that I am not into cooking, but I am quite a good cook. Um, I'm just getting the comments from my family members when I get back to my hometown. Then sometimes I just, cook some special meals to treat my family members, and I always get good comments from all of them. Okay, very good. Well, so what types of things are baked in our country? Thì những cái này bị sai một chút xíu, cái là baked. Well, it could be anything. I mean, from meat to some kind of cookies. But I suppose that cookies are more popular compared to the meat because you see, I can see that there are a lot of like bakeries, and then the menu of the bakeries are really various. So I suppose that like the Vietnamese people, they are quite, into eating baked cookies. Yes. Okay, very good. Well, if you have time, if you have a chance, would you like to learn how to bake? Yeah, definitely, because well, just I'm just really like cooking. So I get it's because of like, sometimes I just go on social media and I just binge watch some videos about people just making tutorials into, teaching people how to bake cookies. So if I have a chance, I would definitely, enroll myself to some kind of classes.
for cooking. Okay, excellent, rất là tốt. Wow. Rồi, lỗi của Tùng nói rất là tốt luôn. Phát triển ý rất là ổn, chỉ có một số nhận xét rất là nhỏ xíu thôi về cái phần phát âm. Thực ra là thế này, cái hướng phát âm của Tùng là hơi hướng Anh Mỹ, cho nên là sẽ có nhiều âm o hơi thành âm a theo thành âm o. Ví dụ như là vital parts, đúng không? Mới đầu chị nghe nhầm thành parts đó, thì cố gắng là thành âm a nhé. Cái này là rất là nhiều bạn cũng bị parts, bành miệng ra một chút xíu là được, một chút xíu thôi. Thứ hai là cái từ mills, cái âm của nó im ngắn, nó sẽ là mills, còn đừng đọc thành mills thì nó lại bị thành y dài rồi, âm y dài rồi. Một cái đấy rất là nhỏ thôi nhá, mills và mills thì chị nghe thành em đọc thành y dài là mills, đúng không? Đấy, có một cái đấy thôi, lỗi rất là nhỏ. Hùng Tùng thì ổn rồi đấy. Ok, xem hộ cho chị các phần dưới nhá, rất là tốt. Chẳng biết có chị thật không? Alright, bạn nào tiếp theo nào? Nhật Nam được không? Alright, so let's talk about cooking. Well, did you learn to cook when you were a child? Okay, so who is the best cook in your family? Okay, good. Well, what dish that you cook the best? Okay. Okay. All right. Well, all right. Thank you. That's very good. Rồi, phần của Nhật cũng rất là ổn. Nhật thì sẽ mắc một số lỗi nhỏ về việc phân chia động từ với lại cả chủ ngữ, kiểu động từ ví dụ như my parents ate, hoặc là kiểu chủ ngữ đang ở số nhiều thì em lại chia động từ ở số ít, hoặc ngược lại. Thì cái này cũng là mình bắt đầu với những cái lỗi như vậy trước nhất, thì mình sẽ kiểu nói chậm lại, cũng không phải là nói chậm, tốc độ nói của em ok rồi, thì kiểu để ý một chút xíu khi mới bắt đầu vào nói, thì cái chủ ngữ này chia với động từ đã đúng chưa, chỉ cần kiểu trong cái lúc em nói em có thể đào được ngay lập tức ấy, thì lần sau mình sẽ rút kinh nghiệm. Mình cứ bắt đầu với phần đấy trước đã. Về cơ bản thì Nhật Anh triển khai ý tưởng khá là dễ hiểu đó. Ok. Rồi, Nhật Anh xem cho chị các phần ở phía dưới nhá. Đến bạn nào chưa được cái nhỏ? Thánh Huyền đúng không? Vâng ạ. Alright, let's talk about weekends. So what do you usually do on weekends? Since I'm a senior, so during the week I will focus on my studying and set my personal hobbies for the weekend. And one of them is reading. It both helps me relax my mind and also widen my knowledge too. Okay, very good. Well, so did you do anything special last weekend? Last weekend was kind of busy for me. Like I had to reveal all of the knowledge for the second semester test. Yeah, and
I don't want to waste my weekend busy like that. Okay, so yeah, all right. So what do you plan to do next weekend? Like for this week, I will finish my second semester test. So the next weekend I plan on going to Hanoi to meet my sister kids and play with them for the whole weekend. Okay, very good. Well, so what is your ideal weekend? My ideal weekend is that the weather will be on a sunny days and I wake up uh, and I will choose a book from a bookshelf and enjoy flipping through the page and absorb all the knowledge that the book gives me. Okay, good. Rồi, rất tốt. Câu hỏi lại nhưng mà cũng khá là ổn. Wow, chị hơi concern một chút xíu về cái việc là em sử dụng cái từ review all the knowledge about something. Nói cái từ knowledge là một cái gì đấy rất là to ấy. Kiểu đấy, khi mà em nói về knowledge, thế thì em có thể nói rằng là ví dụ review the lessons that I've learned about cái gì đấy thì nghe sẽ hợp lý hơn là review the knowledge. Đó, có một cái góp ý nhỏ vậy thôi. Đa phần các từ còn lại thì dùng ok rồi. Được không rồi nhỉ? Alright. Rồi, thế còn bạn Nguyệt Anh đúng không? Một thân Nguyệt Anh đợi. Rồi, ok. Let's talk about picnic. Well, do you like going picnic? Definitely yes. Yes, I want. So picnic make me feel like less stress after a long period of time studying at school, and also when I go in for a picnic, I can enjoy the fresh air. Okay. Well, so do going picnic is a popular activity in Vietnam. I just say that yes, actually, just especially people who live in the city, they always um, bring their child out out home for the weekend for a picnic because they want their children to be relaxed and to maybe to learn some experience, not only studying. Ok. Wow, cái câu vừa rồi bị rẻ quá, Nguyệt Anh và chị không nghe được nhiều lắm. Chị chỉ nghe được đại ý gì đó liên quan đến children thôi ấy. Well, nhưng mà mình cứ tiếp tục nhé. So, well, okay. So, is there any good place for going picnic in your country? So maybe the best place and most popular place for going picnic in our country are parks existing everywhere in in my country, and there are a lot of trees and forests there also. So people can enjoy the fresh air when they go for visit in the park. Dễ thật. Ôi. Chị không nghe được nhiều lắm, chị có kiểu nghe được gọi đại ý thôi ấy, kiểu không nghe được cả câu ấy. Về nghe về đại ý thì chị nghĩ là kiểu em trả lời được đúng câu hỏi rồi, tuy nhiên là kiểu hẳn về phát âm thì chị thật sự không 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 chắc lắm, bởi vì thực ra là đường truyền hơi bị kém ấy, thế nên là chắc là sẽ vẫn phải kiểu cho người anh làm thêm bài tập về nhà để kiểu người anh làm bài tập về nhà để chị nghe rõ ràng hơn ấy, được không người anh? Hơi tiếc một tí. Được. Nếu lần tới có thể thì thử xem chỗ nào có đường truyền tốt hơn nhé, như thế này rất là tiếc ấy, mình học online kiểu purely học online cho nên là đường truyền mà hỏng thì mến lắm. Ok, Em là rõ hả? Rõ hơn bây chưa? giờ
kiểu có lúc rõ lúc thì nó lại bị giật giật đấy. Đấy, như lúc nãy trả lời là bị giật, còn lúc nãy vừa mới rồi thì nghe có vẻ tiếng trong hơn được một tí. Không biết là do đường truyền hay là do bộ thu. Em dùng bằng điện thoại hay là dùng laptop? Em dùng máy tính. Ok, thử lần tới vào bằng điện thoại xem tiếng có trong được không hơn không nhé. Ok, được rồi. Tiếp theo này chúng ta sẽ đi đến part 2. Well, cuối cùng thì đến part 2. Part 2 của chúng ta sẽ liên quan tới việc là các bạn sẽ phải chuẩn bị một cái thông tin gì đấy trong vòng 1 phút và nói trong vòng 2 phút. Thế thì bây giờ, nào trước hết thì chị đã cho các bạn thời gian để nhìn qua những cái từ vựng ở dưới đây và điền vào. Cứ mỗi bạn làm cho chị một câu nhé. Nào, Hoàng Anh, ở đầu tiên cái này, em sẽ điền từ gì nhỉ? I usually gì nhỉ? I usually Dismal failure. hold my attention of makes sense. I usually hold my attention of Joel Hanson's film, but this one, yeah, tạm thời để từ đấy nhé, nghe cũng khá là, chị không chắc lắm nhưng nghe cũng được. Ok, tiếp nào, đến Khánh Huyền nào, từ số 2, based on a novel by Slavin Gorsky, is a gì nhỉ? Ok, Khánh Huyền có nghe thấy chị nói không? Có, em đang ghi ạ. Ok, now I usually hold my attention of Joel Hanson's films, but this one based on a novel of Stephen Gorsky is gì đấy. Chị có vẻ cái từ bất ở đây sẽ đánh dấu một cái việc gì đấy kiểu đảo ngược, đảo chiều của sắc thái của cái câu. Thì cái câu gì trong này có những từ gì mang cái tính hơi bị gọi là negative không? Alright, Nhật Nam, dismay failure. Rất tốt. Dismay, dismal, không hiểu tại sao đọc thành dismay. Dismal failure, kiểu thất bại đau đớn, thất bại mà đến chán luôn á. It's a dismay failure. Tiếp, in spite of the gì nhỉ? In spite of their very good all-star cast. Mặc dù là có một dàn cast toàn là ngôi sao, the film just didn't Hold my attention. hold my attention. The film just didn't hold my attention the way the book did. Thế thì ở đây chúng ta có thể dùng là một từ ví dụ như là think highly of Joel Hanson's film. Think highly of something tức là kiểu đánh giá cao ấy. Đó. The film just didn't hold my attention the way the book did. I was a college student when I read it, but it gì nhỉ? Yeah, made a lasting impression on me. Các bạn để ý cái từ made an impression ở đây nhá. Leave an impression on hoặc là make an impression on, nó là một cụm rất là phổ biến. Các bạn hãy dùng cụm này để nói về bất cứ một quyển sách hay là một cái gì đấy mà kiểu các bạn rất là thích. It gì đây? More than any other book that has ever done. It gì nhỉ? Yeah, awakened my interest. Nó đánh thức cái sự hứng thú của tôi. More than any other book has ever done. And well, in Russia, and create the atmosphere of Russia in the 1930s so much that my poor old bookshelves are running with books on Russia history, rồi đến mức độ mà so much that my poor old bookshelves are groaning, kiểu đang rên rỉ với những cái lượng sách về Russian history. The film, however, simply failed to gì đây nhỉ các bạn? To fire okay.
Đúng rồi, ok, khá là tốt. Ok, lúc nãy chị cũng không để ý từ in này. Yeah. Leningrad là tên một thành phố. Create the atmosphere of Leningrad in the 1930s. Rồi ở đây có rất là nhiều những cụm từ hay ho. Dismay. Thế thì cái tips của IELTS 7.0 của cậu đây là gì? Đấy là các bạn sử dụng được thêm một số những cái collocation, và đây là những cái collocation rất là hay. Dismay, failure, có nghĩa là khi mà các bạn dùng một từ ấy, nó không chỉ gắn kèm với cái từ ấy mà nó thường thêm một cái tính từ gì nữa. Có một cái đặc điểm của những cái người mà khả năng tiếng Anh sẽ khá là cao rồi, đó là họ có thể tăng được cái sắc thái, họ có thể intensify hoặc là giảm bớt cái sắc thái của cái từ mà họ muốn chọn đi. Failure thì phải là dismay failure, hoặc là kiểu think highly of đó. Đây cũng là một số những cái cụm từ rất là hay mà các bạn có thể học và sử dụng trong các cái thời gian tới. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ sang một cái chủ đề nói về phim ảnh. Rồi chúng ta sẽ describe a film you watched and thought about it. Well, bởi vì nếu mà chỉ nói là describe a film you've watched and thought about it thì hơi nhàm chán, nên là chị nghĩ rằng là chúng ta có thể spicing up a little. Chị sẽ cho các bạn thêm một chủ đề nữa. Thì các bạn có thể thấy rằng là những cái clue này nó gần như có thể giống hệt nhau. Cho nên là chị sẽ kiểu đổi cái chủ đề một chút, sẽ thêm một cái chủ đề là a movie that you hate a lot and you think that is really bad, và một cái movie mà các bạn cực kỳ thích, very you like it so much and you cannot get enough of it. Rồi một trong hai cái chủ đề đấy, một cái bạn rất thích, một cái bạn rất là ghét. Thế thì bây giờ các bạn thử lên ý tưởng cho chị xem, và sau đấy chúng ta sẽ cùng nói về nhé. Các bạn có thể chọn một bộ phim các bạn rất là ghét và các bạn rất là thích, và các bạn sẽ dùng cho chị một số những cái từ vựng. Các bạn có thể hỏi chị cũng được, nếu mà chị nghĩ ra chị sẽ cố gắng bổ sung cho các bạn để gọi là diễn tả cái mức độ hay như thế nào, hoặc là gọi là tệ như thế nào của cái đấy. Đó, extreme một tí thì thường nó ra được nhiều vấn đề hơn. Cũng dựa vào cái này trong vòng khoảng 2 phút. Chọn cái nào thì nhớ bảo với chị luôn nhé. Lúc các bạn nói. Rồi, 2 phút bắt đầu nha. Ok, that's 2 minutes. Và các bạn ý, cố gắng nói hay một chút xíu, để sau đấy chúng ta sẽ thử vote xem là màn nói của bạn nào là hay nhất. Các bạn có thể vote theo kiểu là nhắn tin cho chị và thấy rằng là bạn nào nói hay nhất nha, để không cần phải lộ mặt ra. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể tự vote cho mình cũng được. Alright, bắt đầu nhé. Bạn nào xung phong trước không? Lúc nãy bạn nào sau cùng ấy nhỉ? Nguyệt Anh đúng không? Ok, Nguyễn Anh sẵn sàng để nói chưa? Rồi. Rồi, bắt đầu.
2 phút. Um, từ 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 chị ơi, từ từ chị ơi. Từ từ chị ơi ạ, vẫn chưa được hả? Rồi cho Nguyệt Anh thêm sau một tên một bạn khác nhé. Lúc nãy trước Nguyệt Anh là bạn nào nhỉ? Khánh Huyền hay là Nhật Anh ấy nhỉ? Thôi thế thì cứ gọi Khánh Huyền trước nha. Em ạ. Bắt đầu nhé. Và em có thể nói một bộ phim em thích hoặc là em ghét. A film that I have watched a really long time ago, but I still consider is my must see. I really want to recommend to everybody to see is that the film Avatar. What made that movie famous is the graphic effects, which are considered to be 10 years ahead of the technologies, and until now, that value is remaining the same. And at the same time, the film's great plot, characters, colors, and sound effects, um, all of them make the film into a masterpiece. Just recently, Avatar Part 2 uh, has been released trailer and is expected to be on air this December, and I'm really looking forward to enjoy this film. Okay, and that's it. Yeah. Okay, well, so hơi ngắn một chút xíu nhưng có lần tới có thể nói dài ra thêm một chút không? Chị đo thì là Huyền nói hết 1 phút 15 giây. Thế thì chắc là sẽ hơi ngắn một chút xíu, thường là 1 phút 30 giây thì đẹp. Nếu được thì Huyền có thể nói dài hơn một chút xíu nhé. Em có thể nói thêm về well, anything about the movie. Em có thể nói về câu chuyện, nói giới thiệu qua cái câu chuyện em nói về cái gì. Chị nghĩ rằng là thì người nghe sẽ có một cái hiểu rõ hơn về cái bộ phim ấy. Huyền nhé. Chỉ kiểu thêm 2 câu nữa thôi. Horror Thank movies. you. Rồi, khá là tốt. Đến lượt bạn nào nhỉ? Thùy Dương được không? Chắc em Okay. Thùy Dương có thể bắt đầu nói về một bộ phim em thích hoặc là em ghét được không? Cũng cái đề lúc nãy đó. em chưa chuẩn bị. Chưa sẵn sàng. Ok. Thế còn Nguyệt Anh nào? Nguyệt Anh sẵn sàng chưa? Hát là Việt rồi. Today I wanna introduce you about my favorite and my favorite film I have ever watched, and its name is Parasite. It's a Korean film in 2019, and it is kind of black comedy thriller film, and the film consists of many famous actors in Korean, and the film received a lot of number of praise from the public, and won a lot of awards, especially especially it was rated at the South Korean for Best International Feature Film. I watched it. I watched this movie in the cinema right on the day it was premiered. Because I was really and I was totally impressed by the trailer and the cast and also the name of the movie. And I watched
I watched the film in the cinema with my sister, and the experience was amazing with a huge screen, the super sound system, the Japan and atmosphere, and the diverse audience Okay. reaction. So, người Anh xong phần nói rồi đúng không? Chưa thôi ạ. Chưa, bạn ấy biết Không có nhá. 2 phút rồi ạ. Ờ, chị ơi, chị bị lag thôi, em bị lag thôi ạ. Hóa ra là chị bị rớt mạng, không phải mọi người. Nguyệt Anh, lúc nãy mọi người có nghe thấy chị nói gì không? Không ạ. Ok. Chị tự dưng bị đứt cái đoạn gì đấy, Nguyệt Anh đang nói dở gì gì đó, xong rồi bị đơ mất một đoạn. Ok. Kiểu như Destin là không được được nghe Nguyệt Anh nói ấy. Ok này. Nguyệt Anh có thể thu âm lại cái phần vừa rồi. Chị rất là xin lỗi, nhưng mà Nguyệt Anh có thể thu âm lại cái phần vừa rồi xong gửi riêng cho chị ở trên Zalo được không? Vâng ạ. Thế em nộp luôn vào phần bài tập. Được, cũng được. Trời ơi, rất là xin lỗi luôn nha, mạng mẽo. Right. Tiếp nào, đến bạn Thùy Dương được không? Okay. So the film that I really like is The Notebook. About 3 years ago, I saw that film with my friend, and actually at first I didn't pay attention much to her recommendation. I thought it just a normal romantic film, but then I was really touched because of their love in that film. This film makes me have more beliefs in love, and that was really touched to see. Um, I After that I have seen it about more. I have seen it more about 2 or 3 times. That proves that I really love it. Um, so I think that is one of my favorite film that I have ever seen. Okay, so what is the movie about? The movie is about the couple that their love overcomes all of the distant background of life, and actually they broke up, and then uh, by sometimes by I don't know, they come back together. Okay, all right. By somehow they come back together. Okay, well, chị phát hiện ra là các bạn đang bị stick vào cái clue của cái này hơi bị nhiều một chút xíu. Thế thì một trong những cái cách mà để nói được ra kiểu dài hơn một chút xíu ấy, đấy là các bạn cho người nghe cái bối cảnh. Ví dụ như là các bạn cái cách mà bạn Thùy Dương dùng, tức là bạn ấy nói rằng bao nhiêu năm trước, bao nhiêu tháng trước, about 3 years ago, và tại sao các bạn biết đến bộ phim đấy, rồi sau đó thì các bạn cứ như kể một câu chuyện thôi, rồi xong rồi dần dần các bạn đi vào bộ phim nói về cái gì, và có cái cảnh tượng gì trong phim hoặc là cái điều gì trong phim khiến các bạn nhớ nó rất là nhiều. Well, phần của Thùy Dương dễ hiểu, dễ nghe, rất là ổn. Chị có cái lưu ý liên quan tới việc là dùng cái từ touch, thì nó touch, nếu mà là touch thì nó sẽ là động, là cảm thấy rất là cảm động đúng không, và touching thì sẽ là kiểu cái bộ phim bị cảm động. Thế xem lại cho chị một chút về dùng tính từ đuôi in và đuôi ed nhé. Rồi, ok, vấn này ổn. Tiếp tục đến các bạn còn lại nào. Ba bạn nữ xong rồi, bây giờ đến ba bạn nam. Và Nhật Anh trước nhé.
Okay, thank you so much. Well, good. Rất rõ ràng và chi tiết rồi. Alright, nội dung cũng rất là ok. Xem nào. Đấy vẫn nhưng mà cũng vẫn chỉ có một cái vấn đề là dùng thì quá khứ. Hôm nay là lại sang được phần thì quá khứ nữa. Nghĩa là khi mà em đã kể câu chuyện trong quá khứ rồi thì em phải persistent với cái việc nó ở trong quá khứ đúng không? Và chúng ta sẽ phải dùng thì quá khứ các thứ đúng không? Ok, ví dụ như là I was really impressed. It was a very good movie, dùng những cái to be ở quá khứ. Anyway, khi mà dùng với trailer thì chị không nghĩ là cái từ phù hợp là leaked, nó phải là kiểu published hoặc public chẳng hạn vậy. Thì để ý những cái cụm từ đấy nữa thôi nhé. Và thì quá khứ đơn. Rồi, cảm ơn Nhật Anh. Các bạn vẫn tiếp tục xem cái phần phía dưới cho chị nha. Đến bạn Tùng nào. Của anh thì để... Now let's talk about movies. Chị chưa xem màn hình à? Alright, sorry. Các bạn đã cắn với clue nhiều thật. Chị là nhắm mắt được đọc luôn ạ. Okay. So I'm going to talk about Harry Potter, a movie that I watched when that I happened to watch when I was in the primary school. But at that time, there was a section when they show like a blockbuster of the foreign country at the end of weekend, and I was just so excited for that. So the first time I watched the movie, I was so like the movie just caught my attention like from the beginning to the end of the movie, because there were so many details that happened in the movie that caught my attention. They have a top-notch graphic design, and there was a lot like magic creatures and brooms and witches. It would just blow my imagination to the next level. So basically everything was so great, but the movie just stayed in my mind like forever, because it just linked so closely to my childhood, because at that time I did not have anything to entertain myself, and to get my mind away from like stressful hours of studying. So it just so the movies was basically the only thing that I could find to relax myself. And then it's actually like inspired me to decide to purchase the origin version of the movie, which was the series of the books. So that was everything I love to talk about this movie. Thank you for listening. Well, you're really good rồi. Khá là rõ ràng, rành mạch, dễ hiểu. While pursue the origin series, chị nghĩ là em có dùng cái từ đơn giản là từ to read the origin series, because the pursue nó không dùng trong định nghĩa đấy nhiều cho lắm. Well, còn lại thì rất là ok. Bạn dùng nhiều từ thì cũng khá là thống nhất và câu chuyện cũng rất là dễ hiểu. Rồi, okay, đến lượt nốt bạn Hoàng Anh nào. Actually, I am not a big fan of movies, but if I had to go for a film, it would be the film so called Spider-Man: No Way Home, which is belongs to the Marvel Studios. This film includes a lot of all-star, which has all-star cast such as Tom Holland or Tobey Maguire or so on. Actually, I watched this film 2 days ago through online website, and I watched it alone. Actually, the reason why I watched this film is I would like to find out where the multi-universe stem from. Actually, I've just watched the Doctor Strange movie in the cinema, the Doctor Strange Multiverse of Madness. Actually, I think the Spider-Man No Way Home is the best one I've watched lately, because it has the plot twist
all in the whole movies. The plot of this movie is like there's a high school adolescent, want everybody not to know his existence in the earth in order to protect his relative and friends to get a chance to MIT University. So but there's a coincidence in this plan. Like he asked for the help of Doctor Strange, but accidentally opened the multi-universe and gathered three identical Spider-Mans in the Earth, in his multiverse universe. So this film actually leave a strong impression on me, and I have to watch it again and again because it's really remarkable and impressive. Okay, thanks. Wow, rất là chi tiết luôn và nói cũng rất là nhanh luôn. Có một cái góp ý cho tất cả các bạn ở lớp mình, đấy là các bạn hạn chế sử dụng những cái từ như là you know quá nhiều nhá. Trời ơi, nãy giờ you know what cao chắc là nên 100 từ rồi đấy các bạn. Chị biết đấy là một cái cách để các bạn gọi là wow, đến gần người Việt mình cũng bị mắc những cái lỗi đấy, nhưng mà cố gắng hạn chế cái từ you know, là một từ like là hai, nó hạn chế thôi, một vài lần thôi, đừng nhiều quá, nhất là trong cái bài phần 2 này nhá, cả lớp nha, cháu nào cũng you know liên tục. Rồi, thế thì bây giờ sang đến phần 3. Phần 3 này thì đến phần sau thì chị sẽ cho làm kỹ hơn. Wow, tí nữa thì chị sẽ hỏi thử một câu và các bạn có thể sử dụng luôn cái này nhé. Bây giờ thì chị sẽ nói một chút về part 3. Part 3 thì theo như các bạn biết thì nó sẽ vẫn là những cái phần câu hỏi tương đối gọi là nó bàn luận, nó theo hướng bàn luận, và các bạn sẽ cần phải đưa ra được ý tưởng của mình kèm với cái argument hoặc là cái point của các bạn. Tức là khi mà các bạn đưa ra một cái point hoặc là cái argument gì đấy rồi thì các bạn sẽ cần phải kiểu chứng minh nó ra làm sao. Và sẽ có một số các bạn không cần phải trả lời nó quá hàn lâm hay là học thuật gì cả. Một số người dùng từ rất là kinh khủng và nói xong thì cũng không ai hiểu gì, thì việc đấy là không cần thiết. Các bạn cứ nói đến liên quan đến trải nghiệm của mình cũng được, thậm chí các bạn lấy ví dụ ra cả. Và chìa khóa của phần này đấy là càng chi tiết càng tốt nha các bạn. Theo như chị thấy thì cái câu trả lời của các bạn càng chi tiết, các bạn lấy ví dụ càng dễ hiểu, thì cái mức độ hiểu của giám khảo sẽ cao và điểm của các bạn cũng sẽ nhiều khả năng cao hơn. Đừng trả lời chung chung quá. Tất nhiên là để mà trả lời trở nên kỹ càng hơn ý, thì các bạn sẽ cần thời gian. Đó. Thế trước khi mà vào thì chúng ta sẽ nhìn qua một số những cái cách để trả lời này. Trước hết thì bắt đầu, bởi vì nó là một cái câu đậm cái tính chất là personal, nên các bạn sẽ cần phải đưa những cái từ như I think, I suppose, I would say that, blah blah for several reasons. Well, I think most people would agree that, bất cứ một cái gì, nghĩa là khi mà các bạn vào đầu mà các bạn đưa ra được cái cách trả lời dẫn dắt vào cho người nghe, thế là được. Well, và khi các bạn state một cái statement gì đấy thì các bạn sẽ bắt đầu đưa giải thích và đưa ra example. Chị thì thi thoảng hay skip cái phần giải thích này và chị sẽ đưa vào example luôn. Và các bạn, đấy là về những cái câu hỏi liên quan đến point, explanation và example. Đôi khi người ta sẽ hỏi các bạn những cái câu về comparison, một số những cái câu ví dụ như so sánh trong quá khứ với hiện tại, so sánh người này với người kia, người già, người trẻ, nam hay nữ, thì các bạn sẽ có một số những cái cấu trúc sau. Như là there are a number of underlying differences. Những cái này thì chị nghĩ rằng bây giờ chị có kể ra thì cũng là liệt kê thôi, cho nên là các bạn nên học cho chị ở về nhà nữa, hoặc là vào đây xem là một chút. There are a variety of possible differences, or there are a range of potential distinction here. Okay, câu này chị từng dùng. Well, đó. Các bạn có thể xem qua những cái này và ngay lập tức brainstorm xem là cái ý tưởng chung khi mà nói về comparison thì cái đầu tiên các bạn có thể pinpoint là gì. Nó không cần phải là quá là vĩ mô đâu, càng chi tiết và càng kiểu ngay lập tức thì càng tốt. Tiếp tục thì đó, đấy là về cơ bản thì sẽ có những cái thông tin như này, có những cái cụm từ như thế này, các bạn về xem thêm cho chị. Thế thì bây giờ cũng fire question, chị sẽ hỏi luôn nhé. Mỗi bạn chị sẽ hỏi một câu và sẽ là một cái câu cực kỳ random gì đấy. Well, và các bạn sẽ cố gắng sử dụng cho chị những cái câu này nha. Cho 1 phút để nhìn qua.
nhớ là câu trả lời ngắn trong khoảng tầm 3 câu trả lời thôi nhá, chị không, và diễn tả làm sao kiểu trọn vẹn gọn gàng ý là được. Alright. Rồi, bắt đầu nhá. Xem nào. Nguyệt Anh trước được không? Dạ. Okay. So first question. Well, I still want to ask it. What is the worst movie that you ever seen? Let me remember. I would say that I have watched a lot of films. The film I find the word is Is okay. sorry because I have watched a lot of film before anything I always like search find information about it and read comments and if the film receives praise and compliments. So I I will watch it and like that I have ever watched that movie. Okay. Wow. Okay, good. Chị nghe được phần nội dung là ý là bạn chưa bao giờ xem một bộ phim nào kiểu tệ, bởi vì là bạn thường hay kiểu đọc qua trước về nó đúng không? Dạ, đúng rồi. Ok, ok, được rồi. Ôi, dài quá, mày vẫn nghe được. Alright, cảm ơn Nguyệt Anh. Rồi bạn thứ hai, Hoàng Anh nào. Well, so which country makes the best movies according to you? So Okay, yeah. yeah, for me, it goes without saying that the best country that have the highest quality of filming is America, which is to be more specific, it is the Hollywood film studio. So there are some reasons why that I consider it is the best place to make a film because it is the place that stem from for the most of the film and is the leader of most of the film in this in the world. So the second reason why I consider is that the cast of the Hollywood is really um, like famous and they are all renowned for their filming and acting ability. Okay, good. Okay, so American it is. Good. Yeah. Phần đoạn dưới thì dùng collocation hơi buồn cười, bình tĩnh lại hơn một chút rồi xong lựa chọn từ phù hợp hơn là được. Ok, bạn Tùng. Well, so here's I have a question. Oh, where is it? Sorry, just a moment. All right. So, do you think action movie make people more violent? Well, to some extent, it would true for children. I suppose that I think most of the people would agree that action movie can somehow make the children more like violence because obviously there are scenes in the movie, it includes guns and people fighting within the movies. And then like children, they are easily absorb things around them and they can like try to imitate or mimic what happens in the movie. So that would be a yes for this question. Okay, very good. Rồi.
Yeah, rất là tốt đó. Alright, next person, Khánh Huyền. Well, so if you could make a movie, what would it be about? I have never dreamed about making a movie. But yeah, if I really have a chance, I would like to make a movie about um traveling, like a fantasy world, and the main character will travel the world and like finishing some quests, some missions, and finding the meaning of his or her life. Wow, good. Okay. Được rồi. Thank you. Yeah, very good. Not last person. Thùy Dương nào. Okay. All right. So, what decides a movie a great movie? Well, in my opinion, the decides that make the movie become a great movie is that the cast. If they if that movie have a good outline, but the actor or actress act it not act this not good enough, uh, the viewers uh, also can see like a part of the meanings that the filmmakers want to show for us. But if the outline was not that good, but they have just a best cast, they would completely show to the viewer what the filmmaker wants. And besides that, the cast can like decide the amount of viewer comes to the viewers watch that movie. For example, if that movie has a lot of famous celebrities like Leonardo DiCaprio or Tom Holland or Chris Evans, like a Marvel film, everybody wants to watch that film because of the famous actors. Rồi, cảm ơn Thùy Dương. Gọn ý lại một tí nha, 3 câu, 4 câu thôi. Tại vì thực ra cái phần này giám khảo cũng hay ngắt lời các bạn lắm. Đó. Rồi, Nhật Anh nào. Câu cuối. Okay. Well, so do you think being an actor is an easy work? Okay. Yeah, good. Yep. Có luận điểm, có luận ý rõ ràng. Tốt. Rồi, quan trọng nhất là các bạn state được cho chị một cái statement ở đằng đầu. Do you think that thì các bạn sẽ phải kiểu yes, no, I don't think so, I suppose that. Cộng với cái statement và sau đấy đưa ra luận điểm lý do. Well, yeah, it's really fun. Rồi, đấy là về cái ngày hôm nay. Các bạn trả lời rất là ok so với việc là trả lời một câu hỏi rất là random và khó. Nên là chị nghĩ rằng là các bạn sẽ cố gắng, chị sẽ chuyển bài này về phần bài tập về nhà hoặc là cái khác, nhưng mà các bạn sẽ cố gắng làm thêm cho chị các phần bài tập luyện nói nhé. Và nhớ là mỗi lần làm bài tập về nhà thì kèm thêm transcript cho chị nhé. Alright. Rồi, thế là được rồi. Cảm ơn các bạn đã tham gia bài ngày hôm nay nhé. Hẹn gặp lại các bạn tuần sau. Okay. Yeah.